Nếu có ai đó nói với bạn rằng một loài động vật nặng khoảng từ 20 đến 30 cân có thể xây những công trình dài cả 1 cây số, đủ lớn để nhìn thấy trên ảnh vệ tinh, nhiều người có lẽ sẽ nghĩ đó là chuyện đùa. Thế nhưng đó lại là một sự thật. Tại Canada, các nhà khoa học từng phát hiện một con đập hải ly dài khoảng 850 mét, tương đương hơn 8 sân bóng đá tiêu chuẩn FIFA xếp nối liên tiếp nhau. Điều đáng kinh ngạc hơn là công trình này không phải do hàng trăm hay hàng nghìn con hải ly xây trong một lúc, mà được mở rộng dần qua nhiều thế hệ. Trong thế giới động vật, rất ít loài có khả năng thay đổi môi trường sống xung quanh. Hầu hết các loài đều phải thích nghi với thiên nhiên. Nếu nơi ở không phù hợp, chúng sẽ di cư sang nơi khác. Nhưng hải ly chọn cách hoàn toàn khác, chúng không bỏ đi, chúng cải tạo môi trường theo ý mình. Chúng chặt cây, đào kênh, đắp đập và biến những con suối nhỏ trở thành hồ lớn. Chính vì vậy mà nhiều nhà sinh thái gọi hải ly là kỹ sư hệ sinh thái, một danh hiệu mà rất ít loài động vật trên trái đất có được. Nhưng tại sao hải ly phải khổ cực như vậy? Vì sao chúng không đơn giản tìm một nơi có sẵn hồ nước để sinh sống? Và những con đập ấy đã ảnh hưởng tới con người như thế nào? Hải ly là gì? Hải ly là loài gặm nhấm lớn thứ 2 trên thế giới, chỉ đứng sau chuột lang nước capybara ở Nam Mỹ. Chúng sống chủ yếu tại Bắc Mỹ, một phần châu Âu và châu Á. Một con hải ly trưởng thành có thể dài hơn 1 mét tính cả đuôi và nặng khoảng 3 yến hoặc hơn. Nếu đứng cạnh nhiều con có kích thước tương đương một con chó cỡ trung bình. Điểm nổi bật nhất của hải ly là chiếc đuôi dẹt như mái chèo và bộ răng cửa cực kỳ khỏe. Những chiếc răng này không ngừng mọc trong suốt cuộc đời. Men răng chứa nhiều hợp chất sắt nên có màu cam đặc trưng và cứng hơn rất nhiều so với răng của con người. Nhờ đó hải ly có thể gặm đổ những cây gỗ đường kính vài chục cm chỉ trong thời gian ngắn. Có những cây lớn mà con người phải dùng cưa máy, hải ly vẫn có thể hạ gục bằng chính hàm răng của mình. Mặc dù có vẻ ngoài vụng về trên cạn, nhưng dưới nước, hải ly lại là những vận động viên bơi lội rất giỏi. Chúng có màng giữa các ngón chân, bộ lông dày chống thấm nước và khả năng nín thở nhiều phút dưới nước. Cuộc sống của hải ly gắn liền với sông suối, ao hồ và các vùng đất ngập nước. Chính đặc điểm này đã dẫn tới nhu cầu xây dựng những con đập nổi tiếng của hải ly. Nhiều người thường nghĩ rằng con đập chính là ngôi nhà của hải ly. Đây là một hiểu lầm. Trên thực tế, con đập chỉ là một công trình phụ trợ. Ngôi nhà thực sự của hải ly nằm phía sau con đập, thường ở giữa hồ hoặc sát mép hồ nước mà chúng tạo ra. Ngôi nhà này giống như một pháo đài thu nhỏ. Bên ngoài được đắp bằng cành cây, thân gỗ và bùn đất. Bên trong có rất nhiều khoang khác nhau, bao gồm khu vực sinh hoạt và kho chứa thức ăn cho mùa đông. Điều đặc biệt nhất là cửa ra vào thường nằm dưới mặt nước. Đây là thiết kế cực kỳ thông minh. Các loài săn mồi như là sói, gấu hay là linh miêu rất khó tiếp cận ngôi nhà nếu phải lặn xuống nước. Tuy nhiên, thiết kế này cũng tạo ra một vấn đề. Nếu mực nước giảm xuống quá thấp vào mùa khô, cửa hang sẽ lộ ra ngoài, khi đó ngôi nhà mất đi lớp bảo vệ quan trọng nhất. Chính vì vậy, hải ly tìm cách giữ cho mực nước luôn ổn định, và giải pháp của chúng là xây đập để biến con suối thành hồ nước nhân tạo. Mục tiêu lớn nhất của hải ly chính là tạo ra hồ nước. Con đập chỉ là công cụ để thực hiện điều đó. Khi dòng chảy bị chặn lại, nước bắt đầu tích tụ ở phía thượng nguồn. Theo thời gian, một hồ nước nhỏ hình thành và ngày càng mở rộng. Đối với hải ly, hồ nước mang lại nhiều lợi ích lớn. Trước hết là an toàn. Trên đất liền, hải ly chạy không nhanh. Nếu bị chó sói hoặc gấu đuổi theo, cơ hội sống sót không cao. Nhưng dưới nước, chúng lại cực kỳ linh hoạt. Hồ nước càng rộng thì khu vực an toàn càng lớn. Khi gặp nguy hiểm, chúng chỉ cần lao xuống nước và biến mất. Ngoài ra, hồ nước còn giúp vận chuyển thức ăn dễ dàng hơn. Hải ly chủ yếu ăn vỏ cây, lá cây và các cành non. Vào mùa đông giá lạnh ở Bắc Mỹ, việc kiếm ăn rất khó khăn. Vì vậy chúng phải dự trữ một lượng lớn thức ăn từ trước. Nhờ có hồ nước, hải ly có thể kéo các cành cây nổi trên mặt nước về gần tổ mà không cần vận chuyển bằng đường bộ. Điều này giúp tiết kiệm rất nhiều năng lượng. Nói cách khác, hồ nước đối với hải ly vừa là thành trì phòng thủ, vừa là kho dự trữ lương thực, vừa là tuyến giao thông quan trọng. Đó là lý do chúng sẵn sàng bỏ hàng tháng trời để xây dựng và bảo trì các con đập. Vậy thì cụ thể chúng xây bằng cách nào? Điều khiến nhiều kỹ sư ngạc nhiên là hải ly gần như không có bản vẽ, không có người chỉ huy, nhưng vẫn xây được những công trình rất hiệu quả. Chúng bắt đầu bằng việc tìm một đoạn suối hẹp và có dòng chảy tương đối mạnh, sau đó chặt cây, kéo thân cây xuống nước và xếp ngang dòng chảy. Những cành cây nhỏ được đan xen vào nhau như một tấm lưới khổng lồ. Đá và bùn đất được sử dụng để bịt kín các khe hở. Khi phát hiện nước chảy qua đâu, hải ly sẽ tiếp tục gia cố đúng vị trí đó. Quá trình này diễn ra liên tục trong nhiều tuần hoặc nhiều tháng. Điều thú vị là tiếng nước chảy dường như kích hoạt bản năng xây dựng đập của hải ly. Các thí nghiệm cho thấy chỉ cần âm thanh nước chảy qua loa, nhiều con hải ly sẽ lập tức tìm vật liệu để sửa đập, mặc dù xung quanh hoàn toàn không có dòng nước này. Điều đó cho thấy bản năng xây dựng đã được lập trình rất sâu trong hệ thần kinh của chúng. Nói về kích thước của các con đập, phần lớn các con đập hải ly xây dài vài chục mét. Tuy nhiên cũng có rất nhiều công trình vượt quá 100 mét. Những con đập này có thể tồn tại hàng chục năm vì liên tục được sửa chữa và mở rộng qua nhiều thế hệ.
Kỷ lục nổi tiếng nhất thuộc về một con đập tại Canada dài 850 m. Công trình này lớn đến mức được phát hiện thông qua ảnh vệ tinh. Điều đáng nể là tất cả đều được xây dựng bằng cành cây, đất bùn và công sức lao động của những con vật nhỏ bé. Nếu con người cần máy xúc, xe tải và bê tông để tạo hồ chứa nước, thì Hải Ly chỉ cần hàm răng, chiếc đuôi và sự kiên trì đáng kinh ngạc. Khi một con đập xuất hiện, cảnh quan xung quanh cũng bắt đầu thay đổi. Hồ nước mới hình thành thu hút cá, ếch, chim và vô số loài côn trùng. Những vùng đất ngầm nước phát triển mạnh, hệ sinh thái trở nên đa dạng hơn rất nhiều so với trước đó. Nhiều nhà khoa học cho rằng nếu biến mất khỏi thiên nhiên, Hải Ly có thể khiến hàng trăm loài động vật khác bị ảnh hưởng theo, bởi vì những hồ nước mà chúng tạo ra đã trở thành nơi sinh sống của rất nhiều sinh vật. Tại nhiều khu vực tại Bắc Mỹ thì sự xuất hiện của Hải Ly gần như đồng nghĩa với việc hệ sinh thái trở nên phong phú hơn. Điều này giải thích tại sao rất nhiều chương trình bảo tồn hiện nay coi việc phục hồi quần thể Hải Ly là một nhiệm vụ quan trọng. Một trong những lợi ích nữa của các con đập đó là khả năng giữ nước. Thay vì để nước chảy đi nhanh chóng từ các trận mưa, hồ nước của Hải Ly giúp giữ lại phần lớn lượng nước đó. Nước thấm dần xuống đất và bổ sung cho các tầng nước ngầm. Trong các đợt hạn hán kéo dài tại miền Tây Bắc của nước Mỹ, nhiều nghiên cứu cho thấy khu vực có Hải Ly thường xanh hơn đáng kể. Cỏ không chết nhanh, cây cối giữ được độ ẩm lâu hơn, các con suối cũng duy trì dòng chảy trong thời gian dài. Nói cách khác, Hải Ly đang làm miễn phí một phần công việc mà con người thường phải chi rất nhiều tiền để thực hiện. Chúng hoạt động như những chiếc bể chứa nước tự nhiên được phân bố khắp cảnh quan. Đập Hải Ly còn giúp giảm lũ và chống cháy rừng. Khi mưa lớn xuất hiện, các con đập làm chậm dòng nước. Thay vì toàn bộ lượng nước cùng lúc đổ về hạ lưu, một phần được giữ lại trong các hồ chứa. Điều này giúp giảm tốc độ dòng chảy và nguy cơ lũ quét. Không chỉ vậy, những hồ nước này còn tạo ra các khu vực ẩm ướt quanh năm. Trong các vụ cháy rừng lớn tại Bắc Mỹ, các nhà khoa học nhận thấy nhiều vùng có hoạt động của Hải Ly vẫn giữ được màu xanh trong khi khu vực xung quanh đã cháy đen. Đó là nhờ lượng nước tích trữ và độ ẩm cao hơn đáng kể. Chính vì vậy, nhiều người xem Hải Ly là một đồng minh tự nhiên trong cuộc chiến chống hạn hán, lũ lụt và cháy rừng. Tuy nhiên, không phải ai cũng yêu thích Hải Ly, đôi khi chúng gây ra những phiền toái phức tạp. Một con đập xây sai vị trí có thể khiến đồng cỏ bị ngập, đất nông nghiệp bị ảnh hưởng hoặc hệ thống thoát nước bị tắc nghẽn. Tại Canada và Mỹ, nhiều nông dân từng phát hiện cánh đồng của mình biến thành hồ nước chỉ sau vài tuần vì một gia đình Hải Ly chuyển tới sinh sống. Một số con đường, đường sắt hoặc cống thoát nước cũng từng bị tác động bởi các công trình này. Điều thú vị là ngày nay, nhiều địa phương không còn tìm cách tiêu diệt Hải Ly như trước. Thay vào đó, họ nghiên cứu các giải pháp để sống chung với chúng, bởi lợi ích lâu dài thường lớn hơn rất nhiều so với những bất tiện trước mắt. Có thể nói, Hải Ly rất thông minh và chúng rất tài năng trong việc xây dựng những con đập. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.